Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official, với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Vì sao nhiều người chọn chế độ ăn chay để chữa bệnh? Không phải ngẫu nhiên ăn chay đang khá thịnh hành. Bởi vì phần lớn người Việt đều biết ý nghĩa của việc ăn chay. Chúng ta đều biết đạo Phật là đạo của từ bi, bình đẳng, chánh giác. Vì vậy, khi tu theo Phật, chúng ta phải ăn chay thì lòng từ bi mới tăng trưởng, thân tâm mới nhẹ nhàng, thanh tịnh và không kết oán thù, phải đền trả nợ mạng chúng sanh về sau nữa. Hơn nữa, Phật dạy tất cả chúng sanh đều là ông bà, cha mẹ, quyến thuộc của mình trong nhiều đời, nhiều kiếp, nhưng do vô minh gây tạo nghiệp báo luân hồi, bị thay hình đổi dạng thành loài vật mà người đời không hay không biết, nên mới có việc sát hại, ăn nuốt lẫn nhau, tạo vô lượng tội ác. Thật đáng tiếc thay, lại có người còn hiểu lầm câu nói người xưa: vật dưỡng nhân, nên tha hồ sát hại và ăn nuốt loài vật. Vật dưỡng nhân nghĩa là dùng vật chất bố thí giúp người để nuôi dưỡng lòng nhân, chứ nào phải loài vật sinh ra là để cho ta ăn nuốt đâu. Hiện nay có người cho rằng ăn chay không đủ chất, chưa hẳn đã đúng. Vì nếu nói như vậy thì hãy nhìn lại quý thầy, quý ni sư xuất gia từ nhỏ, có thiếu chất hay bị đau bệnh gì đâu. Thân thể quý vị ấy rất khỏe mạnh, nước da hồng hào, minh mẫn, sáng suốt. Hơn nữa, những người trường chay thường rất ít bệnh tật và tuổi thọ lại rất cao. Vấn đề là chúng ta phải biết cách ăn chay sao cho hợp lý, với đầy đủ rau, củ, quả, ngũ cốc và các loại sữa, đậu, nhiều vi chất và sinh tố. Không phải cơ thể chúng ta sẽ hấp thụ toàn bộ những gì mình ăn vào, mà chỉ một lượng cần thiết. Ngày nay, nhiều người ăn uống quá mức cần thiết, nên đã bị rất nhiều bệnh tật như béo phì, gút, tai biến mạch máu, gan nhiễm mỡ, vân vân. Có một thông tin rất thú vị và bổ ích rằng ngày nay một số nhà khoa học đã nghiên cứu cho thấy gần 50% năng lượng tạo ra qua con đường ăn uống không phải tiêu hao cho lao động chân tay hay trí óc như chúng ta vẫn thường nghĩ, mà là cho những tâm niệm lăng xăng vọng tưởng như giận hờn, hơn thua, phải quấy, thương ghét, vui mừng thái quá của chúng ta. Lý do này có thể giải thích tại sao người tu hoặc những người có tâm thanh tịnh thường ăn ít mà vẫn luôn khỏe mạnh.
Mục đích cao cả của ăn chay là lòng từ bi. Mọi loài cũng đều tham sống, sợ chết như ta, thì nỡ lòng nào lại ra tay sát hại hay ăn nuốt chúng. Và nói đến ăn chay thì thường đi đôi với làm lành. Một lần ăn chay là một dịp chúng ta tự soi xét bản thân mình về những hành vi, lời nói, suy nghĩ chưa tốt, bất thiện, để rồi tu sửa lại cho hoàn hảo hơn. Hơn nữa, ăn chay rất có lợi cho sức khỏe. Nhà bác học về vật lý nổi tiếng thế giới Albert Einstein đã từng nói: ăn chay là một cách sống làm cho thể chất trong sạch. Điều này sẽ ảnh hưởng đến khí chất của con người, và đó cũng là một ảnh hưởng có lợi nhất cho phần đông nhân loại. Không có gì lợi ích cho sức khỏe và gia tăng tuổi thọ cho con người trên quả địa cầu này bằng cách ăn chay. Công việc của chúng ta là phải mở rộng vòng tay thương yêu đến tất cả sinh vật, bảo bọc toàn thể thiên nhiên trong vẻ đẹp của nó. Tuy nhiên, bước đầu ăn chay không phải là một việc dễ dàng, bởi do cơ thể chúng ta từ lâu đã quá lệ thuộc vào máu thịt chúng sanh, nên chưa thể thích nghi ngay được, mà đòi hỏi bước đầu phải tập dần dần. Nhưng nếu không suy nghĩ nhiều về chuyện ăn thì sẽ không còn là vấn đề lớn nữa. Hơn nữa, miếng ăn cho dù có ngon đến mấy cũng chỉ nhận biết một chốc lát thật ngắn ngủi qua khỏi cửa miệng mà thôi. Chúng ta nên tập ăn chay dần theo kỳ, mỗi tháng 2 ngày, rồi 4 ngày, rồi sau đó nâng dần lên 6 ngày, 10 ngày, 1 tháng, 3 tháng. Sau này, khi có sự hiểu đạo và hiểu rõ oán gia trái chủ, nhân quả báo ứng và luân hồi, cũng như sự ảnh hưởng của nó đối với sự thành bại trên con đường tu đạo giải thoát, thì đến lúc đó, mặc dù chẳng có ai khuyên bảo gì cả, nhưng tự mình cũng sẽ quyết định trường chay một cách dễ dàng thôi. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.